bạn đang có lãi Bitcoin. Tốt. Nhưng 90% những người đang giữ Bitcoin ngay bây giờ sẽ mất tiền trong 12 tháng tới, ngay cả khi họ đang lãi. Chỉ 10% hiểu được vần điệu của lịch sử mới là người chiến thắng cuối cùng. Lồ, nhưng lịch sử cho thấy, sau mỗi đỉnh cao là một vực sâu. Bitcoin có chu kỳ tăng, sụp rõ ràng, và mỗi chu kỳ đều kéo dài gần 4 năm. Liệu lần này, lịch sử có lặp lại? Chu kỳ đầu tiên kết thúc năm 2013, kéo dài 1.470 ngày, và Bitcoin giảm 87%. Chu kỳ thứ hai kết thúc năm 2017, kéo dài 1.471 ngày, giá giảm 83%. Chu kỳ thứ ba kết thúc năm 2021, kéo dài 1.431 ngày, và mức giảm là 77%. Mỗi chu kỳ giảm đều mất khoảng 4 năm và mức sụt giảm ngày càng nhỏ, nhưng vẫn cực kỳ mạnh. Hiện tại, chỉ báo Bitcoin so với lượng tiền M2 là lượng cung tiền mở rộng của Mỹ cho thấy tín hiệu breakdown. MACD là chỉ báo động lượng, dựa trên hai đường trung bình động EMA12 và EMA26, đã giao cắt giảm giá, một dấu hiệu từng xuất hiện trước cú sụp 61% năm 2018 và 74% năm 2022. Điều này khiến giới phân tích lo ngại, Bitcoin có thể đang lặp lại mô hình cũ. Từ 2013 đến 2025, Bitcoin đã trải qua 3 chu kỳ kéo dài khoảng 1.400 đến 1.470 ngày mỗi lần. Và hiện nay, chúng ta đang ở đúng thời điểm của một chu kỳ mới. Lịch sử không lặp lại chính xác, nhưng nó thường có vần điệu. Hãy cẩn trọng, vì thị trường luôn tàn nhẫn với những ai quên bài học quá khứ. Nhưng tại sao lại là 4 năm? Tại sao lại là 1.400 ngày? Con số này không phải ngẫu nhiên. Nó được lập trình ngay từ khi Bitcoin ra đời. Đó chính là Bitcoin halving. Hiểu đơn giản, halving là sự kiện xảy ra khoảng 4 năm một lần, khiến cho phần thưởng mà thợ đào nhận được khi tạo ra một khối Bitcoin mới bị giảm đi một nửa. Điều này có nghĩa là gì? Nó tạo ra một cú sốc về nguồn cung. Lượng Bitcoin mới được tạo ra ngày càng khan hiếm hơn. Và tâm lý thị trường luôn phản ứng với sự kiện này theo một kịch bản gần như không đổi. Giai đoạn 1, tích lũy. Đây là mùa đông crypto. Ngay sau cú sụp đổ 80%, tâm lý chán nản, tin tức xấu. Đây là lúc các tay chơi thông minh bắt đầu gom hàng, ví dụ 2015, 2019, 2023. Giai đoạn 2, tăng trưởng. Sự kiện halving xảy ra như 2016, 2020, 2024. Nguồn cung bị thắt chặt, giá bắt đầu tăng tốc, vượt đỉnh cũ. Đây là lúc đám đông bắt đầu FOMO. Giai đoạn 3, hưng phấn. Đây là đỉnh của chu kỳ 2013, 2017, 2021. Giá tăng phi mã. Những câu chuyện triệu phú xuất hiện hàng ngày. Ai cũng nghĩ lần này khác rồi. Đây chính là lúc nguy hiểm nhất. Giai đoạn 4, sụp đổ, bong bóng vỡ. Giá lao dốc không phanh 70 đến 80%. Và chúng ta quay lại giai đoạn 1. Chu kỳ 2013 được thúc đẩy bởi MT. Gox khi nguyên nhân sụp đổ MT. Gox bị hack và phá sản, mất 850.000 ban tổ chức dẫn đến niềm tin thị trường sụp đổ và Bitcoin rơi âm 87%. Chu kỳ 2017 được thúc đẩy bởi bong bóng ICO, nhà đầu tư đổ tiền vào mọi dự án có chữ crypto. Blockchain các sàn giao dịch mới như Binance, Bitfinex bùng nổ. Bitcoin trở thành cửa ngõ để mua token khác. Nguyên nhân sụp đổ là hàng loạt ICO lừa đảo hoặc thất bại và chính phủ nhiều nước như Trung Quốc, Hàn Quốc cấm ICO. Chu kỳ 2021 được thúc đẩy bởi DEFi, NFT và tiền rẻ từ Covid. Đại dịch Covid khiến các ngân hàng trung ương bơm tiền khổng lồ, lãi suất gần bằng không. Động lực tăng bao gồm làn sóng DEFi, tài chính phi tập trung, và NFT tạo cảm giác cách mạng tài chính mới. Sự tham gia của các tổ chức lớn, Tesla, MicroStrategy, các quỹ ETF và dòng tiền rẻ tràn ngập thị trường đẩy giá Bitcoin lên gần 69.000 đô la Mỹ. Tuy nhiên, nguyên nhân sụp đổ khi Fed bắt đầu thắt chặt tiền tệ. Thanh khoản rút ra đồng thời sự sụp đổ của Luna, Terra, FTX làm niềm tin tan vỡ dẫn đến Bitcoin giảm ngã 77%. Mỗi chu kỳ có một câu chuyện khác nhau, nhưng bản chất tâm lý con người, sự tham lam và sợ hãi là không đổi. Và cốt lõi lập trình của nó, halving,
là không đổi. Chúng ta đang ở giai đoạn 3 và chuẩn bị bước sang giai đoạn 4. Nếu bạn nhận ra mình đang ở đâu trong chu kỳ này, hãy like video và bình luận cho tôi biết bạn bắt đầu tham gia thị trường từ năm nào, 2017, 2021 hay là một lính mới của 2024. Lịch sử là một chỉ dẫn, nhưng hiện tại đang nói gì? Như chúng ta đã thấy ở đầu video, có hai chỉ báo cực kỳ đáng lo ngại đang đồng loạt báo đỏ, và chúng ta sẽ mổ xẻ chúng. Đầu tiên là chỉ báo Bitcoin so với USM2. M2 là gì? Nó là tổng lượng tiền mặt, tiền gửi trong nền kinh tế Mỹ. Hãy nhìn lại năm 2020 đến 2021. Tại sao Bitcoin và mọi tài sản khác tăng phi mã? Đó là vì Covid. Fed và các chính phủ đã in hàng nghìn tỷ đô la, M2 tăng vọt và giữ lãi suất ở mức 0%. Tiền rẻ tràn ngập thị trường. Dòng tiền đó phải tìm nơi trú ẩn, và chúng chảy vào chứng khoán, bất động sản và crypto. Nhưng bây giờ thì sao? Lạm phát bùng nổ. Fed đã tăng lãi suất lên mức cao nhất trong 2 thập kỷ và đang thực hiện thắt chặt định lượng QT, tức là rút tiền ra khỏi nền kinh tế. Cung tiền M2 đang co lại. Và đây là điểm chí mạng. Hiện tại, giá Bitcoin đang phân kỳ so với M2. Bitcoin tăng, trong khi M2 đi ngang hoặc giảm. Điều này cho thấy đợt tăng giá này không được hỗ trợ bởi tiền rẻ từ nền kinh tế thực. Nó chủ yếu được thúc đẩy bởi sự đầu cơ và dòng tiền từ ETF mà chúng ta sẽ nói đến sau. Một khi sự hưng phấn ban đầu qua đi, thị trường sẽ nhận ra rằng không còn tiền mới để đẩy giá lên cao hơn nữa. Đây là tín hiệu breakdown cực kỳ nguy hiểm. Nếu vĩ mô là bức tranh lớn, thì kỹ thuật là tín hiệu ngắn hạn. Và chỉ báo MACD trên khung tuần vừa cho một giao cắt tử thần. MACD là gì? Không cần phức tạp. Nó đo lường động lượng của thị trường. Khi đường màu xanh cắt xuống đường màu cam trên biểu đồ tuần, nó báo hiệu động lượng tăng đã cạn kiệt và phe gấu, phe bán, đang chiếm ưu thế. Hãy nhìn xem. Giữa 2018, một cú giao cắt, thị trường sụp 61%. Cuối 2021, đầu 2022, một cú giao cắt nữa, thị trường sụp 74%. Và ngay bây giờ, sau đợt tăng giá mạnh mẽ, chúng ta lại thấy chính xác cú giao cắt đó trên khung thời gian tuần. Lịch sử không đảm bảo tương lai. Nhưng, bạn có dám cược cả gia tài của mình rằng lần này sẽ khác khi 2 lần gần nhất, nó đã xóa sổ 2 trên 3 giá trị thị trường không? Đây là bức tranh chúng ta có, lịch sử chu kỳ 4 năm đang ở điểm kết. Vĩ mô, M2, cho thấy tiền rẻ đã hết. Kỹ thuật, MACD, cho thấy động lượng đã cạn. Đây không còn là dự đoán. Đây là một tập hợp các bằng chứng cảnh báo nghiêm trọng. Nhưng, nếu tôi nói với bạn rằng, tất cả những phân tích kỹ thuật và chu kỳ đó đều có thể bị bẻ gãy, hoặc thậm chí bị điều khiển bởi một thế lực. Và đây là lúc chúng ta bước vào hang thỏ của các thuyết âm mưu. Đây là phần mà bạn yêu cầu. Nhiều người nói lần này khác vì chúng ta có Bitcoin ETF. Đúng, việc các quỹ ETF giao ngay được duyệt vào đầu 2024 là một cột mốc lịch sử. Nó hợp thức hóa Bitcoin. Nó mở đường cho hàng nghìn tỷ đô la từ phố Wall chảy vào thị trường. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao phố Wall, những kẻ từng gọi Bitcoin là chỉ số rửa tiền hay trò lừa đảo, giờ lại vồ vập lấy nó? Liệu họ tham gia để đẩy giá cho bạn hay để kiểm soát cuộc chơi? Lý thuyết là khi bạn mua $1 ETF như IBIT của BlackRock phải lấy $1 đó ra thị trường mua Bitcoin vật lý về giữ. Điều này làm tăng cầu và đẩy giá lên. Nhưng thuyết âm mưu lại nói khác. Nó nói về paper Bitcoin trên giấy. Hãy nhớ lại thị trường vàng, giá vàng vật lý và giá vàng trên giấy. Thị trường phái sinh, hợp đồng tương lai, có thể chênh lệch rất lớn. Các ngân hàng lớn bị cáo buộc đã sử dụng hàng tỷ đô la hợp đồng phái sinh không có vàng thật đảm bảo để đè bẹp giá vàng trong nhiều thập kỷ. Giờ, hãy áp dụng điều đó với Bitcoin. BlackRock, Fidelity và phố Wall là bậc thầy của công cụ phái sinh. Họ không cần phải nắm giữ Bitcoin vật lý. Họ có thể tạo ra các sản phẩm phái sinh phức tạp, các hợp đồng quyền chọn, hợp đồng tương lai để thao túng giá giao ngay. Mục tiêu của họ là gì? Không phải để đẩy giá Bitcoin lên $1 triệu và làm giàu cho bạn.
Mục tiêu của họ là kiểm soát sự biến động và thu phí. Họ kiếm tiền từ cả hai chiều lên và xuống. Họ tạo ra thị trường. Họ có thể bán khống Bitcoin trên thị trường tương lai trong khi tay kia vẫn mua ETF của chính họ, tạo ra một cỗ máy kiếm tiền hoàn hảo. Thuyết âm mưu thứ hai còn đáng sợ hơn. Nó liên quan đến halving mà chúng ta vừa nói. Halving 2024 khiến phần thưởng giảm một nửa. Điều này nghĩa là chi phí điện và vận hành để đào ra một Bitcoin tăng gấp đôi. Giá Bitcoin phải tăng gấp đôi để các thợ đào hòa vốn. Vậy điều gì xảy ra nếu phố Wall, với quyền lực phái sinh của họ, cố tình ép giá Bitcoin xuống dưới chi phí sản xuất? Ai sẽ chết? Các thợ đào nhỏ lẻ, các công ty đào tư nhân trên khắp thế giới. Họ sẽ phá sản. Và ai sẽ sống sót? Chỉ có các trang trại đào khổng lồ, niêm yết trên sàn chứng khoán như Riot, Marathon, CleanSpark. Và bạn biết ai đã rót hàng tỷ đô la vào các công ty này không? Chính là BlackRock, Vanguard và các quỹ đầu tư phố Wall. Mục tiêu cuối cùng là gì? Tái tập trung hóa. Bitcoin được sinh ra để phi tập trung, để chống lại hệ thống ngân hàng. Nhưng phố Wall đang thực hiện một cú đảo ngược. Họ nuốt Bitcoin, biến nó từ vàng kỹ thuật số thành một loại cổ phiếu công nghệ do họ kiểm soát. Cuộc chơi đã thay đổi. Đám đông nghĩ ETF là một chiến thắng. Nhưng có thể, đó chính là con ngựa thành tròi. Bạn không còn đấu với cá mập crypto nhỏ lẻ. Bạn đang đấu với BlackRock, và họ viết nên luật chơi. Phân tích này có làm bạn sáng mắt ra không? Nếu bạn tin rằng có một bàn tay vô hình đang thao túng thị trường, hãy bình luận từ khóa trò chơi cá voi. Vậy, trước bức tranh u ám của lịch sử, kỹ thuật và cả thuyết âm mưu, chúng ta, những nhà đầu tư cá nhân, phải làm gì? Bán hết và chạy, hay nhắm mắt HODL? Đây là chiến lược 3 bước của trí tuệ tài chính. Đầu tiên và quan trọng nhất, hãy từ bỏ tư duy lần này khác rồi. Đừng yêu Bitcoin. Nó là một tài sản đầu cơ rủi ro cao, không phải tôn giáo. Ngay bây giờ, nếu bạn đang có lãi, hãy thực hiện DCA out, chốt lời từng phần. Không ai nghèo đi vì chốt lời. Hãy tăng tỷ trọng stablecoin USDT, USDC của bạn lên. Bạn không cần bán hết, nhưng hãy đảm bảo bạn có tiền mặt để mua lại khi thị trường sụp đổ 70 đến 80%. Nếu bạn đang lỗ hoặc chưa vào hàng, tuyệt đối không FOMO ở vùng giá này. Hãy kiên nhẫn. Lịch sử đã cho thấy, cơ hội tốt nhất luôn nằm trong mùa đông. Chiến lược 2, tin tưởng bằng chứng thép, không tin đồn. Đừng tin tôi, đừng tin các thuyết âm mưu. Hãy tin vào dữ liệu on-chain, dữ liệu trên chuỗi khối. Hãy học cách đọc các chỉ số cơ bản. Thứ nhất, dòng tiền ra vào ETF flow. Dòng tiền này có đang tiếp tục vào mạnh hay đã chững lại và bắt đầu bị rút dòng? Đây là bằng chứng thép cho thấy nhu cầu của phố Wall. Thứ hai, xem địa chỉ ví của cá voi và người nắm giữ dài hạn. Họ đang bán ra, phân phối đỉnh, hay họ vẫn đang tích lũy? Các công cụ như Glassnode hay CryptoCăng có thể cho bạn thấy điều này. Khi nào bạn thấy các ví cá voi bắt đầu di chuyển Bitcoin lên sàn, đó là lúc bạn nên chạy. Chiến lược 3, theo dõi vĩ mô, Fed. Cuối cùng, hãy nhớ rằng Bitcoin hiện đã là một tài sản vĩ mô. Nó nhạy cảm với lãi suất. Đừng chống lại Fed. Ngày nào Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, còn giữ lãi suất ở mức cao, ngày đó tiền rẻ chưa quay lại. Thị trường có thể có những đợt tăng FOMO ngắn hạn như đợt ETF, nhưng một siêu chu kỳ mới sẽ chưa thể bắt đầu cho đến khi Fed thực sự bắt đầu cắt giảm lãi suất và in tiền trở lại. Hãy theo dõi các cuộc họp FOMC. Tín hiệu từ Powell quan trọng hơn bất kỳ phân tích kỹ thuật nào. Để tổng kết lại, chúng ta đang đứng ở một ngã ba đường cực kỳ nguy hiểm của thị trường Bitcoin. Lịch sử nói rằng chu kỳ 4 năm đang ở điểm cuối và một cú sụp 80% là khó tránh. Kỹ thuật và vĩ mô nói rằng động lượng MACD đã cạn kiệt và tiền rẻ đã không còn. Và thuyết âm mưu cảnh báo rằng phố Wall tham gia cuộc chơi không phải để cứu bạn, mà là để kiểm soát bạn. Cá nhân tôi tin rằng lịch sử sẽ có vần điệu. Một mùa đông crypto nữa là cần thiết để thanh lọc thị trường. Hãy chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất, nhưng luôn hy vọng điều tốt nhất. Bởi vì đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Nhưng trong đống tro tàn của mùa đông crypto, sẽ luôn có những viên kim cương sống sót,
và X100 ở chu kỳ tiếp theo. Thị trường sụp đổ là cơ hội để mua tài sản tốt với giá rẻ mạt. Trong video tiếp theo của Trí tuệ tài chính, chúng ta sẽ không nói về Bitcoin. Chúng ta sẽ phân tích top 3 altcoin có công nghệ lõi thực sự, không phải meme coin, sẽ sống sót qua mùa đông 2025 và thay đổi cuộc chơi. Đó là những dự án nào? Hãy đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo ngay bây giờ để không bỏ lỡ.